Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Mai Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách làm đơn giản nhất nhé. Nguyên liệu chúng ta cần nước rửa chén, keo, đồ đựng đồ khuấy, nước sạch và bột canh pha nước. Bây giờ mình sẽ đổ hồ ra nha. Rồi mình sẽ đổ lộn hồ ra đây để chụp vô. Mấy cái này vô không vỡ, toàn là đồ bằng thủy tinh hết rồi mà. Bây giờ mình sẽ cho lên rồi đổ keo vô đây. Nó cái bị đổ lần hổ, đổ lố rồi. Chết. Các bạn để đây nha. Để đây một tí. Rồi, xong rồi. Mình sẽ lấy lượng nước là 1 muỗng nước. Nếu bằng này không có thì này đong bằng khắp nhé. Nước bằng hồ. Rồi mình sẽ cho màu vô, chứ hồi trước mình hướng dẫn các bạn cách làm thì nó không có màu. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy mình sẽ cho màu vô ha. Đây, mình đã lấy ra được một ít. Bây giờ sẽ khuấy thật đều lên ha. Mình sẽ cho một ít cái dầu rửa bát này vô. Nó có vẻ không cách dính một chút. Rồi bây giờ mình sẽ cho một muỗng nước sặc Omo vô nhé. Các bạn cho một muỗng nước sặc Omo vừa khuấy tan như thế này. Rồi chúng mình sẽ cho gần hết. Rồi hay quá ha. Rồi mình đã làm xong. Mềm, nó khá là lạnh một chút đó các bạn, nó hơi là lạnh một chút xíu đó, nó hơi là lạnh đó. Rồi mềm quá, mềm thiệt luôn á, nó rất mềm. Rồi sau khi làm xong các bạn hãy bảo quản nó vào một cái hộp như thế này nhé. Rồi các bạn phao hết nước ra. Cái này còn mềm hơn cái trước nữa. Có cái trước mà mình hướng dẫn các bạn cách làm, có rất là nhiều bạn chưa xem ha.
có mình mới làm đăng clip mấy ngày hôm nay thôi, mình vừa mới đăng clip xong rồi. Rồi xong rồi ha, ra video làm slime chất nhờn ma quái của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn nha.